trong tim mình. Nói dòng Lạc Hồng, dòng tiên nguyện ôm bao đời đất mẹ. Nhịp trong hào hùng mãi còn vang, bao lớp người đi ra nơi biên thùy. Hình bóng mẹ già đứng đợi con, tạc vào sử sách hào hùng. Việt Nam ơi, yêu mến ngàn đời, yêu lũy tre xanh có con sông chảy quanh. Nào ta hát khúc hát Lạc Hồng, làm muôn cánh chim bay ra biển đông. Việt Nam ơi, hãy nắm chặt tay, tiến bước đi lên viết thêm trang sử vàng. Nào ta hát khúc hát Việt Nam, con cháu dòng tiền, con cháu Lạc Hồng, tự hào hai tiếng.